nó hát mấy bài nữa, nhưng mà bữa đi giọng em khan đi răng mà hát được. Anh chị Duyên có lấy đang treo làm. Mình bước qua đời nhau để làm nhau đau, để làm nhau không gặp nhau, không muốn chào. Mình bước qua đời nhau để lại thương đau, để lại về sau có xa mơ được đâu. Mình đã từng hạnh phúc phải không anh ơi, mình từng chung lối khổ đau lần tiếng cười. Mình đã luôn từng nói à không thể chưa, mình từng thề ước mãi không bao giờ xa. Mà cớ sao ta giờ đây bước qua đời nhau, rồi trái tim ta phải đau nhớ nhung vì nhau. Và có khi nào anh thấy tiếc nuối về ngày xưa vội vàng quá để mình mất nhau. Ngày đấy ra anh và em chúng ta đừng cố chấp, ngày đấy ra anh và em chúng ta bình tĩnh hơn. Ngày đấy ra em kìm nén mỗi khi mình cãi vã, để hai ta sẽ không bước qua đời nhau. Chị Duyên Minh, hello em Big, hát ca. Dạ chào, mạng em bị lắc hả? Sao rồi chú, ổn không chú? Đi lượm kim cương ổn không? Em đi lượm kim cương. Mình bước qua đời nhau để làm nhau đau, để làm nhau không gặp nhau, không muốn chào. Mình bước qua đời nhau để lại thương đau, để lại về sau có xóa mơ được đâu. Mình đã từng hạnh phúc phải không anh ơi, mình từng chung lối khổ đau lắm tiếng cười. Mình đã luôn từng nói à không thể chưa, mình từng thề ước mãi không bao giờ xa. Mà cớ sao ta giờ đây bước qua đời nhau, rồi trái tim ta phải đau nhớ nhung vì nhau. Và có khi nào anh thấy tiếc nuối về ngày xưa. Táo đồ hoa hoàn à, anh vợ hú đang treo làm rồi, anh chị Duyên đang treo làm rồi. Chào nhau cả team hello anh 028. Đang treo làm ý, anh trai đang làm. Hello anh Dũng, cảm ơn anh Giang. Yêu ở Đắk Lắk à? Không ạ, yêu ở Hà Tĩnh. Hà Tĩnh, em ở Hà Tĩnh. Nó bay ở Đắk Lắk mổ. Huynh đệ đồ. Hello Khang, 5K của Khang đã ra đi không một lời từ biệt. Sao nhá, sao mà sao mà người Hà Tĩnh mà nó chỉ muốn nói heo ơi heo à, heo ơi heo à, mình chỉ rửa ngủ thôi. Ngủ à, mai đi mân à, mai có đi mân không? Subscribe vào YouTube này, nhớ subscribe kênh nhá. Mạng heo lắc á, không phải nó bị gột lắc ấy, mọi người cập nhật phiên bản mới nhất chưa? I'm like you,